Xin chào tất cả các em nhé. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Học Toán cùng thầy Thắng. Thì tình cờ thì có một bạn ở trên kênh có đề nghị là thầy giải giúp bài toán ở trên màn hình của các em đấy. Đây, các em có thể đọc đề. Và thì hôm nay thì thầy sẽ hướng dẫn các em giải bài toán này. Thì đây là thầy nghĩ đây là một cái đề thi vào trung học phổ thông, và có thể đây là đề thi vào trường chuyên, vì cái câu cuối là khá là khó các em nhé. Đấy, chúng ta cùng nhau đọc đề này. Các thầy cô gợi ý giúp em ý 2 câu C bài hình này với ạ. Đây, ý 2 câu C là cái ý AE vuông góc với EC đây các bạn. Có nghĩa là bạn ý đã giải được 3 câu ABC, trừ cái ý 2 của câu C thì bạn chưa giải được, cho nên bạn nhờ mọi người giải. Thì hôm nay thầy sẽ giải cho các em cả 3 câu này nha các em. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vào nghiên cứu tìm lời giải bài toán. Thầy đã chuẩn bị sẵn hình đây rồi. Chúng ta cùng đọc đề và vẽ hình cho nó chính xác nha các em. Rồi, câu 4 này. Từ điểm A nằm bên ngoài đường tròn tâm O bán kính R. Kẻ hai tiếp tuyến AB và AC với đường tròn. BC là hai tiếp điểm. H là giao điểm của BC với AO. Câu A, chứng minh tứ giác ACOB là nội tiếp. Câu B, AO thì vuông góc với lại là BC, và OH nhân với OA thì bằng R bình. Câu D, gọi D là trung điểm của AH. BD cắt đường tròn tại điểm thứ 2E. K là giao điểm của AO và CE. Chứng minh rằng KE nhân KC, xin lỗi các bạn, KE nhân KC, đúng rồi, KE nhân cho KC thì bằng KD nhân cho KO. Và ý cuối cùng đó là chứng minh AE vuông góc với CE. Và bạn này thì bạn ấy đã làm được hết rồi. Thì còn cái ý cuối và ý cuối này không làm được cũng đúng thôi, vì ý cuối này khá là khó các bạn nhé. Rồi, bây giờ thì thầy sẽ giải cho các bạn là cả 3 ý này luôn nhé. 3 ý A, B, C luôn, cả ý cuối cùng này. Thế thì chúng ta cùng nhau vào phân tích tìm lời giải bài toán. Trước tiên là câu A, chứng minh cái tứ giác là ABOC nội tiếp. Chứng minh tứ giác này nội tiếp thì rất là dễ luôn các em nhé. Một tứ giác khi nào thì nội tiếp? Khi có tổng hai góc đối diện nhau bằng 90 độ, bằng 180 độ. Đúng nào? Và cái câu này thì thầy thấy là rất cái nhiều đề thi vào lớp 10 thì đều có cái ý này hết cả. Đấy. Và các em làm được ý này với lại một số ý đại số nữa thì có thể các em đã đậu vào trường trung học phổ thông rồi. Đấy. Còn các cái câu cuối như câu B và câu C thì để giành điểm cao mà thôi. Chính vì vậy cho nên là các bạn yên tâm là khi thi vào trung học phổ thông quốc gia, các bạn chỉ cần vẽ được hình, làm được ý A và một ý trong ý B thì có thể là các bạn đã đậu rồi ha. Rồi, các bạn yên tâm chỗ đó. Còn bây giờ chúng ta sẽ tìm cách để nâng cao cái số điểm lên bằng cách là chúng ta giải quyết hết bài toán này. Rồi, ok, chúng ta cùng làm nào. Trước tiên, để chứng minh tứ giác nội tiếp thì ta chứng minh có nhiều cách, trong đó có một cách đó là chứng minh tổng hai góc đối diện nhau bằng 180 độ. Thế thì giả thiết cho bài toán là AB thì là tiếp tuyến và AC cũng tiếp tuyến, cho nên chúng ta suy ngay ra cái gì các bạn? Chúng ta suy ngay ra là tiếp tuyến thì vuông góc với bán kính đi qua tiếp điểm, đúng không các bạn? Cho nên chúng ta có ngay là do AC là tiếp tuyến thì AC phải vuông góc với OC, đúng không ạ? Hoàn toàn tương tự thì ta có là AB, đúng không em? Đó, sẽ vuông góc với lại là OB. Từ đó dễ dàng chứng minh được là góc C cộng với góc B bằng 180 độ. Do đó tứ giác ABOC là nội tiếp được trong một đường tròn. Đấy, các bạn thấy không? Câu A cực kỳ dễ luôn nhá. Rồi, như vậy thầy đã gợi ý câu A xong, và dưới đây là phần trình bày lời giải của thầy. Để thầy tiết kiệm thời gian thì thầy đã trình bày lời giải sẵn đây.
AC là tiếp tuyến của đường tròn. Suy ra OC vuông góc với AC, các bạn thấy chưa? Hoàn toàn tương tự thì chúng ta cũng có OB vuông góc với AC, đúng không? Rồi, như vậy là tổng hai góc này cộng lại, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ có là bằng 180 độ. Từ đó chúng ta dễ dàng suy ra tứ giác là ABOC là nội tiếp được trong một đường tròn. Như vậy là thầy đã giải quyết xong câu A cho các em. Và các em chỉ cần giải câu A này và một số ý đại số nữa thì các em yên tâm là đã có thể đậu vào trường trung học phổ thông rồi, không? Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ giải quyết ý B nha các bạn. Đây, ý B đây. AO thì chứng minh là AO vuông góc với BC. AO vuông góc với BC, câu này cũng thường gặp trong cái đề thi trung học phổ thông. Rất là dễ thôi các bạn này. Đấy. Thế thì các bạn nhớ cho thầy một tính chất nhé. Bất kỳ điểm nào nằm trên đường trung trực thì đều cách đều 2 mút. Và ngược lại, bất kỳ điểm nào cách đều 2 mút của đoạn thẳng thì đều nằm trên đường trung trực của đoạn thẳng đó. Chính vì vậy chúng ta sẽ sử dụng cái tính chất ý thứ hai này để chúng ta chứng minh AO. AO này sẽ vuông góc với lại là BC các em nhé. Đây, các em để ý nào. Chúng ta có ngay là OC các em nhé. OC này, đó, sẽ bằng với OB không nào? Vì chúng cùng bằng R, đúng không? Cùng bằng bán kính của đường tròn tâm O. Cho nên OC thì bằng OB. Cái này rất là đơn giản rồi, đúng không? Rồi, chúng ta lại sử dụng tính chất tiếp tuyến nhé. AC và AB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại A. Cho nên AC thì lại bằng với lại là AB, đúng không bạn? Hai này bằng nhau. Rồi, như vậy chúng ta thấy là điểm A cách đều C và B, điểm O cũng cách đều C và B. Cho nên AO là đường trung trực của đoạn thẳng CB. Mà đường trung trực thì bao giờ nó cũng phải vuông góc với đoạn thẳng. Đấy, chúng ta có ngay cái góc này vuông các bạn nhé. Đấy, ok chưa nào? Và chúng ta đã chứng minh được là AO vuông góc với BC. Rồi, ý thứ hai các bạn này, chứng minh OH nhân OA thì bằng R bình. OH là đây, đúng không? Đây là OH. Đó. Còn OA là đây các bạn này. Đó. Đó, các bạn thấy không? Đấy là OA. Đấy. Thế thì chúng ta nhớ là trong cái tam giác vuông ha, thì chúng ta sẽ áp dụng cái hệ thức về cạnh và đường cao. Thì chúng ta sẽ có, đây các bạn nhớ cho thầy là trong tam giác vuông nhá. Đây, tam giác vuông. Đường cao AH nhá, đường cao AH. Cái này đặt là H này, cái này đặt là H nha các bạn. Rồi cái này là H này. Đấy. Và cạnh này là A, cạnh này là B và cạnh này là C chẳng hạn. Thế thì đây là B phẩy và đây là C phẩy, là hình chiếu của B và C trên cạnh huyền. Đấy, cái này vuông tại A. Đấy. Thì trong cái tam giác mà có đường vuông và có đường cao ứng với cạnh huyền như thế này thì chúng ta có ngay cái kết quả sau đây các bạn. Đó là cái này thầy đặt là rồi cái này ta có B phẩy đi nhá. Như vậy ta có B bình phương. Đây, B bình phương là cạnh này đây. Thì bằng A nhân cho B phẩy. Đây là cái định lý về hệ thức lượng, tức là hệ thức liên quan đến cạnh và đường cao trong tam giác. Đây là đường cao. Đó. Như vậy cái đoạn này mà nhân với cái đoạn này thì bằng cái đoạn này bình phương. Đó, ok nhá. Lý thuyết là như vậy. Thế thì xét cái tam giác là CAO các bạn này, có phải là vuông tại C không? Nó giống thằng này chưa? Rồi, có CH là đường, CK là đường cao đúng không ạ? CH là đường cao, đúng không ạ? Thì chúng ta có ngay là AC mũ 2. Đúng không ạ? Xin lỗi các bạn, là OC mũ 2. OC mũ 2 thì bằng OH nhân cho OA. OC mũ 2 thì bằng OH nhân OA. Rồi, mà OC thì chính là bằng R. Do đó OC mũ 2 chính bằng R mũ 2. Do đó chúng ta dễ dàng suy ra được kết quả là OH nhân OA thì bằng R bình. Đây, cụ thể thầy chứng minh như sau để các bạn nhìn thấy. Ta có AB bằng AC. Đúng không? Vì sao? Rồi OB bằng OC. Vì sao? Vì cùng bằng bán kính. Suy ra OA là đường trung trực của BC. Do đó OA là vuông góc với BC, thầy chứng minh vuông góc trước nhá. Rồi, như vậy là xong cái ý B. Thứ nhất, ý B thứ hai này. Xét cái tam giác ACO đây. ACO đây, ACO vuông tại C này
có CK là đường cao, đúng không? Đây, đó, có CK là đường cao. Đấy, có CK là đường cao đây. Thì áp dụng cái hệ thức lượng thì chúng ta suy ra là OH nhân OA thì bằng CO bình, mà CO thì bằng R, cho nên CO bình thì bằng R bình, và đây chính là điều phải chứng minh. Các bạn thấy không? Rất là dễ dàng đúng không? Đấy, như vậy chúng ta có cái này bình nào, cái này bình, cái này bình phương lên, CO bình phương, cái này bình phương lên, bình phương lên, CO bình nhá, thì chính là bằng OH và nhân cho OA đây. OH nhân OA. Và bài toán đã được giải và câu B đã giải xong. Các bạn thấy có dễ không nào? Rất là dễ đúng không? Đấy, rất là dễ luôn nhá, có gì đâu. Bạn nào chỉ cần nắm, các bạn chỉ cần nắm về lý thuyết một chút thôi, nắm chắc lý thuyết một chút thì các bạn có thể dễ dàng giải được câu A câu B. Mà các em giải được câu A câu B và một số ý dễ của câu đại số nữa thì chắc chắn các bạn thi đậu vào trung học phổ thông không có gì khó khăn đúng không nào? Bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái câu cuối là cái câu lấy điểm cao thôi các bạn nhé, để thi vào lớp chọn trường chuyên thôi. Đây, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc cái câu cuối nào. Đây. Rồi. Gọi D là trung điểm của AH này. Gọi D là trung điểm của AH. Đây, thầy đã ký hiệu là cái đoạn AD bằng với cái đoạn là DH. Đấy, như vậy là cái đoạn này các bạn nhá, đoạn này này. Nếu là bằng A thì đoạn này của chúng ta cũng bằng A. Thì đây là một cái giả thiết rất là quan trọng để giải cái ý này các bạn nhé. Đấy, nhớ chưa? Đấy, nhớ cho thầy ở chỗ này. Cái này bằng A thì cái này cũng bằng A, nghĩa là hai đoạn này bằng nhau nhá. Rồi. K là giao điểm của EC. Đây, K là giao điểm của EC và DO các bạn này. Thấy chưa? K là giao điểm của EC và DO. Chứng minh rằng là KE nhân KC thì bằng KD nhân KO. KE nhân KC bằng KD nhân KO. Thì bây giờ thầy sẽ hướng dẫn các em giải ý này trước nhá. Rồi. Thế thì chúng ta nghĩ đến nào. Nếu một tứ giác mà nội tiếp đường tròn, bây giờ thầy nói về lý thuyết một chút. Đó. Nếu một tứ giác mà nội tiếp đường tròn, chẳng hạn như cái tứ giác mà thầy kể đây. Đấy, tứ giác là AB, AB, CD ha, nội tiếp cái đường tròn O, thì chúng ta có này, cái tích này các bạn này. Đấy, nếu kẻ nối lại đây thì cắt đây tại O, cắt đây tại M, thì chúng ta luôn suy ra được là BM nhân cho MD sẽ bằng cho là CM nhân cho MA. Đó, các bạn thấy có biết được cái lý thuyết này không? Cái này rất là đơn giản, chứng minh cực kỳ dễ luôn. Đó là chứng minh hai tam giác đồng dạng là xong nhá. Chúng ta chỉ cần chứng minh cái tam giác này đồng dạng với cái tam giác này, thế là xong, được chưa? Đấy, chứng minh hai cái tam giác này đồng dạng thì chúng ta chỉ việc là chứng minh góc là xong. Thì chúng ta có cái góc đối đỉnh bằng nhau rồi này, rồi hai cái góc này là hai góc nội tiếp cùng chắn cùng AB này, cho nên tứ giác này là hai cái tam giác này đồng dạng theo trường hợp góc, và chúng ta suy ra ngay được cái này. Và nếu như bạn nào giải hình nhiều thì chúng ta áp dụng ngay cái tính chất này luôn mà không cần phải chứng minh lại nhé. Rồi, thế thì chứng minh cái này quá đơn giản luôn. Vậy thì mục tiêu của chúng ta là đi chứng minh muốn chứng minh KE nhân KC bằng với KD nhân KO. Chúng ta chỉ việc chứng minh cái tứ giác là DEOC này nội tiếp, đúng nào? Đấy, cái tứ giác mà thầy ghi màu đỏ đây các bạn này. Đây, cái tứ giác này các bạn chứng minh cho thầy nó nội tiếp là được. Đó nhá. Cái tứ giác này nội tiếp thì chúng ta sẽ có điều phải chứng minh. Đó. Thế thì ở đây thầy sẽ chứng minh cái góc C này nào. Đó, cái góc này các bạn nhé. Thầy sẽ chứng minh cái góc này bằng với cái góc này. Đó, thì tứ giác này sẽ nội tiếp thôi. Cái này rất là đơn giản đúng không các bạn? Vì nếu như góc này bằng với góc này thì cái góc này là cộng với góc E1 này sẽ bằng 180 độ ngay, đúng không? Thì đây là một cái lý thuyết cũng rất là quan trọng, vì có các cái cách chứng minh một tứ giác nội tiếp. Thì chúng ta sẽ chứng minh cái góc C bằng với cái góc ngoài đối diện với đỉnh C luôn, thì nó sẽ nội tiếp. Đó, hai góc này bằng nhau. Bây giờ chúng ta sẽ chứng minh nó bằng nhau các bạn này.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ chứng minh hai cái góc này bằng nhau. Trước tiên thì các bạn nhận xét này, có cái tam giác OCD và tam giác OBD theo các em có bằng nhau không nào? Hoàn toàn bằng nhau nhé các bạn nhé. Bởi vì sao nào? Bởi vì điểm điểm D nào, điểm D này nào thuộc đường trung trực của CB. Cho nên D cách đều 2 mút của CB. Điều đó có nghĩa rằng DC đó sẽ bằng với lại là DB, đúng không em? Rồi. Điểm O cũng cách đều 2 mút. Cho nên điểm O này, OC này sẽ bằng với lại là OB, đúng các bạn. Rồi chúng ta lại có cái cạnh DO này là cạnh chung của hai tam giác nữa. Cho nên tam giác CDO sẽ bằng với tam giác BDO, trường hợp cạnh cạnh cạnh. Do đó chúng ta có ngay cái góc C1 này các bạn. Đấy, cái góc này bằng với cái góc B1 này các bạn. Đó, hai góc này bằng nhau đúng không nào? Hai góc này bằng nhau. Rồi, xét cái tam giác là OEB là cân tại O. Tại sao lại cân các bạn? Bởi vì chúng có hai cạnh bằng nhau. Đó là hai cạnh bằng nhau, đó là OE bằng với OB vì cùng bằng R. Do đó chúng ta suy ngay ra cái góc này nè các bạn này. Đó, cái góc OEB này này là chính là bằng góc B1, đúng không? Ta phải nói góc này là góc E1 đi, lại bằng góc B1, đúng không? Rồi, mà góc C1 thì bằng B1, do đó chúng ta suy ra C1 bằng E1. Và chúng ta suy ra cái tứ giác là CDEO nội tiếp được trong một đường tròn. Do đó chúng ta dễ dàng chứng minh được cái tam giác KDE đồng dạng với tam giác là KOC. Và chúng ta suy ra được cái tích này nhờ áp dụng cái như thế này. Các bạn thấy không ạ? Đấy. Như vậy bây giờ thầy sẽ trình bày lời giải nhanh cái câu này nhé các bạn này. Đây. Chứng minh KE nhân KC bằng KD nhân KO. Đầu tiên chúng ta khẳng định cho thầy đó là góc DCO. Đây, góc DCO đây bằng với góc DBO. Vì sao? Vì sao thầy mới nói khi nãy đúng không? Vì hai cái tam giác đó bằng nhau. Rồi, góc OBD. Góc OBD đâu? OBD lại bằng với góc OEB đây. Đây, tức là góc B1 bằng E1 đây. Tại sao bằng? Tại vì tam giác OEB cân tại O. Và ở đây thì thầy cũng đã rồi chúng ta quay lên chút. Đấy, rồi nhá. Rồi, từ đó chúng ta suy ra được là cái góc DCO đây, DCO bằng với lại cái góc OEB đây, OEB. Như vậy, góc trong tại đỉnh C bằng góc ngoài đối diện với góc trong tại đỉnh C. Thì tứ giác DCOE nội tiếp được trong một đường tròn. Tứ giác DEOC nội tiếp. Và tứ giác DEOC nội tiếp thì dễ dàng suy ra được là KD nhân KO bằng KE nhân KC. Chứng minh cái này không có gì khó khăn cả. Các bạn chỉ cần chứng minh hai tam giác đó là DKC, DKC đây. Hai cái tam giác này đồng dạng là các bạn đã suy ra được rồi. Các bạn thấy không? Hai tam giác đó đồng dạng chắc luôn. Bởi vì chúng có hai góc K1 thì bằng với K2 và D1 thì bằng với lại là E2. Đó. Từ đó hai tam giác đó đồng dạng. Hoặc là các bạn áp dụng ngay cái công thức mà thầy đã nói ở trên đây rồi. Đó, cái công thức phía trên. Đấy, cảm giác ngay thì cũng không ai nói gì các bạn cả. Và hoàn toàn đáp ứng được yêu cầu của bài toán. Rồi, như vậy là chúng ta đã có thể chứng minh được đó là KD nhân KO thì chính bằng KE nhân với KC. Đây chính là điều phải chứng minh các bạn nhé. Đây chính là điều phải chứng minh. Như vậy là ý C thầy đã chứng minh hết sức dễ dàng cho các bạn. Là cách là chứng minh là KE nhân KC bằng KD nhân KO rồi, đúng không ạ? Đấy, rất là đơn giản. Bây giờ vấn đề còn lại là chứng minh AE vuông góc với EC. Và đây cũng là vấn đề gặp khó khăn của rất là nhiều bạn học sinh. Và thầy cũng khẳng định rằng là các bạn khó khăn là đúng, bởi vì ý này rất là khó luôn các bạn nhé. Và cũng đúng thôi, đây là ý để người ta lấy cái điểm cao để tìm ra người giỏi nhất đó các bạn. Đấy, bây giờ thầy sẽ quay lên đây các bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau chứng minh ý thứ hai, đó là
CE vuông góc với AE nhá. Đây, đó. Thầy cái này thầy chưa trình bày chứng minh và thầy trình bày từng bước cho các em. Bây giờ thầy sẽ suy luận ngược này, suy luận ngược các bạn nhá. Thầy sẽ suy luận ngược. Trước tiên, người ta bắt ta chứng minh là CE vuông góc với AE. Đây bây giờ thầy vẽ lại để cho các bạn thấy cho nó rõ hơn nha. Đây, ta phải chứng minh cái gì? Ta phải chứng minh là CE vuông góc với lại là AE đây các bạn. Đó, hai này vuông. Mà các bạn để ý này, xét cái tứ giác là CAEH. Các bạn hình dung ra cái tứ giác này chưa? Đấy, cái tứ giác này này. CAEH. Đây, cái tứ giác này. Đó, bây giờ xét cái tứ giác đó. Người ta bắt ta cái chứng minh cái góc này vuông đúng không? Thế thì cái góc này nè, cái góc này muốn vuông này, cái góc này mà vuông. Lại có cái góc này vuông đúng các bạn? Vì ta đã chứng minh trên rồi. Hai góc này vuông cùng nhìn đoạn AC thì suy ra ngay là cái tứ giác ACHE phải nội tiếp được trong một đường tròn. Đúng ạ. Đấy. Như vậy là để chứng minh góc này vuông ta buộc phải chứng minh cái tứ giác này nội tiếp, tức là tứ giác AEHC nội tiếp. Rồi, bây giờ nếu giả sử nó đã nội tiếp thì chúng ta suy ra ngay cái góc A1 này các bạn này, cái góc này. Đó, góc này nhá. Cái góc này sẽ phải bằng với góc này. Đây là hai góc nội tiếp cùng chẵn cung CH này. Các bạn thấy không? Đó. Như vậy nếu nó nội tiếp thì hai góc này bằng nhau. Để ý cho thầy là cái góc này nè, các bạn thấy không? Có bằng góc này không? Này có bằng nhau không? Tứ giác CABO là nội tiếp rồi, có đúng không? Tứ giác là CABO là nội tiếp, ta đã chứng minh ở câu A. Suy ra hai cái góc là CBO bằng với lại CAH, có đúng không? CAO đúng không các bạn? Đó, hai góc này bằng nhau vì là hai góc nội tiếp cùng chẵn cung CO. Cho nên nếu thầy gọi góc này là alpha đi, góc này là alpha, thầy đặt tên cái góc này là alpha thì thầy có ngay góc này cũng là alpha. Đấy, ta phải như vậy là nếu góc này bằng alpha, góc này alpha, thế thì để có cái tứ giác là CAEH nội tiếp này thì ta phải chứng minh cái góc này có phải bằng alpha hay không. Thầy là vẽ thêm yếu tố phụ. Thầy vẽ đường kính là BF này, thầy vẽ đường kính BF. Đó. Cắt đường tròn tại điểm thứ hai là F nha các em. Đây, cắt đường tròn tại điểm thứ hai là F. Và thầy nối C với F. Đó nha, nối C với F, với C với F. Rất là hay luôn nhé các bạn nhé. Vẽ thêm cái yếu tố phụ này là giải quyết được mọi vấn đề luôn, của bài toán khó này luôn nha. Rồi, đó. Thầy vẽ được cái CF. Rồi, xong chưa? Bây giờ các bạn để ý cho thầy là để có cái góc E1 này, không? Góc E1. Như vậy góc E1 bằng với góc B1 thì cần có 3 điểm. Cần có 3 điểm là E, H và F thẳng hàng. Đúng không ạ? Đúng không? Có cần cái này thẳng hàng không? 3 điểm này thẳng hàng là ok. Đó, 3 điểm này thẳng hàng là các bạn chứng minh được ngay là góc CEH bằng với góc CBF ngay. Bởi vì lúc đó nó sẽ là hai góc nội tiếp cùng chẵn cung CF, đúng không nào? Đó, cho nên thầy sẽ chứng minh 3 điểm này thẳng hàng. Đây chính là mấu chốt, là cái khó nhất của cái việc chứng minh bài toán này. Rồi nhá. Rồi bây giờ thầy sẽ chứng minh, các em xem. Chứng minh này. I2 AE vuông góc với lại là CE. Thế thì bây giờ thầy đã chứng minh 3 điểm là EHF thẳng hàng. Thế thì chúng ta có tam giác AHB. Các bạn chứng minh cho thầy đồng dạng với lại là tam giác BCF cạnh góc cạnh. Ở góc. Vì sao á? Vì sao? Tại vì là cái góc A1 thì bằng với góc A2 này các bạn nè. Đó. A1 thì bằng A2 này. Đó. Mà A1 thì bằng B1 này, cho nên A1 A2 lại bằng B1 này, hai tam giác vuông, đúng không? Cái tam giác là AHB đồng dạng với lại là BCF, bởi vì góc BCF là góc vuông luôn các bạn này. Có thấy không ạ?
Thầy đi sạc pin tí đã nha. Rồi, sạc pin xong, tiếp tục. Hai cái tam giác này đồng dạng, trường hợp góc góc rồi. Mà đồng dạng thì chúng ta suy ra được cái tỷ số sau đây các bạn này. Suy ra nha, suy ra là AH đây các em. AH đây nào. AH phải trên cho thằng gì ạ? Trên cho thằng BC đúng không ạ? Thì sẽ bằng là thằng HB đúng không ạ? HB mà trên cho thằng nào nè? Trên cho thằng CF đúng nào? Nhưng mà các bạn để ý cho thầy, cái thằng AH thì lại bằng là 2 lần thằng DH đúng không? Đi vào là 2 lần DH. Các bạn có thắc mắc gì cái chỗ là bằng 2 lần DH này không? Bởi vì giả thiết cho là AD này nào, D là trung điểm của AH mà, cho nên cái AD này nè bằng A nè, rồi là DH này nè cũng bằng A đúng không? Cho nên DH bằng 1/2 AD, hay là AH thì bằng 2 lần DH đúng không? Cho nên thầy ghi 2DH. BC thì có phải là bằng 2 lần CH không các bạn? Bằng 2 lần CH. Thầy rút gọn CH cho CH thì thầy suy ra được là HB trên cho CF thì bằng là, rút gọn hai này đi nhá, thì còn lại là DH trên CH. Đây các bạn để ý, đây HB trên cho CF thì bằng là DH trên cho CH đúng không ạ? Đấy, cho nên hai tam giác này đồng dạng các bạn ơi. Thầy nối vào các bạn thấy này, hai cái tam giác này là đồng, và cái tam giác đây, và thầy cho màu vào để cho các bạn thấy nhá. Đó, hai cái tam giác này là đồng dạng nhá. Các bạn có thấy hai tam giác này đồng dạng hay không? Đó, trường hợp là cạnh góc cạnh đúng không? Từ đó suy ra được tam giác là BHD đồng dạng với tam giác là CFH. Trường hợp gì các em? Trường hợp là cạnh góc cạnh nha. Ok, quá đơn giản luôn. Chứng minh đồng dạng này thì không có gì khó khăn đúng không nào? Mà đồng dạng rồi thì ta suy ra các góc tương ứng bằng nhau. Thầy suy ra ngay cái góc B2 này các bạn ơi. Đây, góc là góc này đây. Cái góc này đây là cái góc HBE sẽ bằng với lại cái góc là CFH. Hai cái góc này bằng nhau, bằng góc CFH. Rồi, nên nhớ này, cái góc HBE này lại chính là bằng góc EBC đúng không? Đó, thì bằng góc EBC. Đúng không? Nó cùng một góc thôi. HBE thì bằng EBC. Nhưng EBC thì lại bằng là CFE. Đúng không? Lại bằng CFE. Tại sao bằng các bạn biết không nhỉ? Tại vì hai góc nối tiếp cùng chắn một cung CE nè. Đúng không? Cùng chắn cung CE. Đúng không? Góc CFE và góc EBC cùng là hai góc nội tiếp chắn cung CE nên hai góc này bằng nhau. Đúng không ạ? Như vậy chúng ta suy ra là góc HBE. Đây, HBE. Đúng không ạ? Thì bằng luôn là cái góc CFE. Đúng không? Như vậy chúng ta suy ra được ngay. Thầy viết trong đây. Từ đó thầy suy ra CF, nhìn lên hình một chút, CFH đúng không? CFH bằng với lại là thế đây, CFH bằng với lại là EBC, mà EBC lại bằng CFE, cho nên CFH bằng với lại CFE đúng không? Đây, CFH bằng với CFE đó, bằng với CFE. Mà hai góc này bằng nhau thì suy ra 3 điểm là H F là thẳng hàng nhé các bạn. Mấu chốt của nó là đây. Đây, lý thuyết thì thầy nói qua, đây gọi là tính duy nhất. Đây, đây có nè, cái góc này nha. Có là góc A, B, C, góc này bằng với lại là cái góc A, B, D, ABD. Đây, nếu BC bằng với ABD, các bạn công nhận chưa? Nếu có cái góc này ABC bằng với ABD thì 3 điểm, thì suy ra 3 điểm là C, D, B có phải thẳng hàng không? Chắn như thế đúng không bạn? Đây là tính duy nhất. Đó, không thể có cái tia thứ hai mà làm cho hai cái góc này là một được. Cho nên chắc chắn 3 điểm BCD thẳng hàng, còn 3 điểm BCD thẳng hàng thì cái góc đó không thể bằng góc đó được. Đúng không? Đây là một cái suy luận rất là bình thường thôi.
Như vậy thầy đã suy ra được 3 cái điểm là E, F, H thẳng hàng. Đây, E, F, H thẳng hàng. Mà E, F, H thẳng hàng thì chúng ta suy ra ngay E1 bằng B1 nào. Thấy chưa? Suy ra E1 bằng B1. Thầy xóa cái bên này cho khỏi xấu đã nhá. Suy ra gì? 3 điểm này thẳng hàng, suy ra góc E1 bằng với lại là B1. Đây, xem cho thầy, E1 đâu? Đây, E1 đây. E1 đây, bằng với B1. Đúng không? Hai góc này bằng nhau vì hai góc nội tiếp cùng chắn cung CE thầy không nói nữa nhá. Mà B1 thì bằng A1, đúng không ạ? B1 thì lại bằng cho là A1, chứng minh trên. Từ đó hai điều này thầy suy ra được là E1 bằng cho là B1. Rồi quay lên, A1 bằng B1. Đây, A1 bằng với B1. Mà A1 và B1 là hai đỉnh kề nhau, cùng nhìn đoạn CH dưới một góc bằng nhau. Cho nên tứ giác AEHC nội tiếp được trong một đường tròn, đúng không nào? Quá hay luôn đúng không các bạn? Đấy, hai góc này bằng nhau. Thì chúng ta suy ra được cái tứ giác là AEHC nội tiếp. Suy ra tứ giác AEHC nội tiếp. Tứ giác AEHC đây, tứ giác AEHC mà thầy ký hiệu vẽ bằng hình màu đỏ đấy các bạn. Đấy, tứ giác này nội tiếp đúng không? Vì có hai góc này, có hai đỉnh kề nhau cùng nhìn đoạn CH dưới một góc bằng nhau, cho nên tứ giác này nội tiếp được trong một đường tròn. Mà tứ giác này nội tiếp thì đương nhiên cái góc CHA đúng không? Sẽ bằng với là CEA đúng không? CHA. Suy ra góc CHA bằng với CEA. Mà hai góc này bằng nhau thì nó cùng bằng 90 độ. Chúng ta suy ra được là CE vuông góc với là AE. Và bài toán đã được chứng minh. Một bài toán hack não đúng không các bạn? Quá hack não luôn. Không? Đây, CE vuông góc với AE. CE vuông góc với AE. Đây là điều phải chứng minh. Đó, các bạn thấy chưa? Rất là hay luôn nha. Và bài toán này chỉ dành cho những bạn xuất sắc nhất để kiếm điểm cao nhất trong kỳ thi vào trung học phổ thông chuyên mà thôi các bạn nhé. Rồi, như vậy là thầy Thắng đã hướng dẫn giải cho các em toàn bộ 3 câu trong cái câu 4 này. Và cái bạn mà đề nghị thầy giải đó, giải câu C đó, thì hy vọng là bạn hiểu được cái cách giải của thầy. Và đây là một trong những cách mà chúng ta gọi là sử dụng phương pháp tính duy nhất để chứng minh 3 điểm thẳng hàng. Và mấu chốt của bài toán khó này đó là chứng minh 3 điểm EHF thẳng hàng mà thôi. Video của thầy đến đây là kết thúc. Thầy hy vọng các em hiểu được. Và nếu các em cảm thấy hay thì hãy chia sẻ video này cho nhiều bạn khác cùng xem. Và đặc biệt bạn nào lần đầu tiên xem kênh Học Toán cùng thầy Thắng thì hãy ủng hộ kênh bằng một nút đăng ký. Đồng thời các bạn đừng quên nhấn vào hình cái chuông để nhận được thông báo khi có video mới. Cảm ơn mọi người và hẹn lại video lần sau.